Bạn đã bao giờ nghĩ một con cá bằng sắt bé xíu, dài có khoảng 3 đốt ngón tay, nặng khoảng 2 lạng lại có thể làm cả thế giới xôn xao hay chưa? Đây là câu chuyện có thật, đặc biệt là câu chuyện này đã được minh chứng rất rõ ràng ở Campuchia. Ở Campuchia thì có một tỉnh tên là tỉnh Kandan, tỉnh này thì giáp với An Giang của Việt Nam. Vào năm 2008 thì người dân ở tỉnh này bắt đầu râm ran về một thứ rất là kỳ diệu. Đó là một con cá bằng sắt ném vào nồi nước sôi không phải để ăn mà là để cứu người. Bạn không nghe nhầm đâu. Và đây chính là cá sắt, sắt chứ không phải là một chất liệu nào khác. Một sáng chế nghe như bước ra từ chuyện cổ tích, nhưng thực chất lại là một vũ khí bí mật chống lại một lời nguyền. Đó là lời nguyền thiếu máu do thiếu sắt tại Campuchia. Tổ chức Y tế Thế giới đã từng có một báo cáo khiến ai cũng phải cảm thấy đáng sợ. Báo cáo này được thực hiện với những số liệu mình tìm thấy vào năm 2011. Theo đó, gần 60% phụ nữ mang thai và hơn 40% dân số Campuchia bị thiếu máu do thiếu sắt. Hình dung một cách đơn giản thì cơ thể bạn cũng giống như một cái xe và máu ở đây giống như là xăng. Nếu mà cơ thể bạn hết xăng, mệt lả thì đầu óc sẽ quay cuồng, đi vài bước là muốn ngã. Thiếu máu chính là như vậy. Với những người phụ nữ mang thai thì nó còn đáng sợ hơn rất nhiều. Nguy cơ băng huyết sau sinh sẽ trở nên rất cao. Và trẻ con thì cũng không tránh khỏi điều này. Năm 2010 thì UNICEF đã báo cáo rằng quá nửa trẻ con dưới 5 tuổi ở Campuchia bị thiếu máu. Thiếu máu thì chậm lớn, đầu óc kém phát triển và tương lai tất nhiên là mờ mịt. Nhưng tại sao người Campuchia lại thiếu sắt và liên quan gì đến con cá kia? Câu trả lời nằm ở khẩu phần ăn. Phần đa dân số Campuchia thì sống trong cảnh khó khăn. Bữa cơm hàng ngày thì thường chỉ có gạo trắng, một vài lát cá từ sông Mekong hay là hồ Tonle Sap. Gạo thì đúng là ngon thật và không thể thiếu, nhưng mà sắt thì gần như bằng không ở trong gạo. Thịt bò, gan động vật hay là rau cải bó xôi, dầu sắt, tất cả những thực phẩm này thì chỉ có ở trong mơ. Phần đa gia đình ở nông thôn thì không ăn thịt đỏ quá 2 lần một tháng. Đã thế, giun móc, loại ký sinh trùng cực kỳ đáng ghét, lại hoành hành ở những vùng quê, hút máu từ ruột, làm thiếu máu nặng thêm. Bây giờ thì làm thế nào? Làm thế nào để có thêm máu? Và quan trọng thì phải bổ sung sắt thì mới có thêm máu. Nhưng bổ sung sắt bằng cách nào? Thịt còn không đủ ăn thì ai có tiền để mà mua thuốc bổ sung thêm sắt? Và thế là một câu chuyện đã xuất hiện năm 2008. Một chàng trai người Canada có tên là Christopher Checklist, mới 28 tuổi, lặn lội đến Campuchia, đến tỉnh Kandan, giáp với An Giang của chúng ta mà chúng ta vừa kể, với một giấc mơ, đó là mang sắt vào máu của người Campuchia. Anh này biết từ lâu rằng nấu ăn bằng nồi gang sẽ làm tăng sắt ở trong thức ăn. Nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng những món ăn được nấu từ nồi gang chứa sắt từ gấp 5 cho đến 10 lần so với nấu bằng nồi nhôm, vì sắt từ nồi sẽ ngấm vào thức ăn khi đun. Nhưng nồi gang ở Campuchia thì lại không phổ biến, bởi vì nó rất là nặng và nồi gang thì cũng đắt tiền hơn so với nồi nhôm. Thế nên chuyện thuyết phục người Campuchia chuyển sang dùng nồi gang đó là chuyện không khả thi. Thế là anh này mới nghĩ ra một ý tưởng hơi kỳ lạ. Thay vì dùng nồi gang thì sao không dùng một mẩu sắt nhỏ xíu ném vào nồi nước sôi, tức là cái nồi nấu ăn hàng ngày của người Campuchia. Sắt sẽ tiết ra ion sắt hòa vào canh, cơm hoặc là nước uống, cung cấp từ 6 cho đến 10 mg sắt mỗi lần, đủ 50 cho đến 75% nhu cầu hàng ngày. Anh chàng này mới đúc 250 khối sắt hình vuông hoặc là hình tròn từ phế liệu tái chế ở các lò đúc tại Phnom Penh. Mỗi khối này nặng 2 lạng và giá thành xuất xưởng là nửa đô. Anh chàng này mới phát miễn phí cho các gia đình ở tỉnh Kandan, Campuchia. Dặn họ là khi nào mà nấu ăn thì cứ cho cái cục sắt này vào nồi, đun trong 10 phút và thêm một vài giọt chanh, bởi vì vitamin C giúp hấp thụ sắt tốt hơn. Nhưng cuộc đời không phải là dễ như mơ. Sau 3 tháng, chỉ khoảng 1/10 số gia đình dùng số sắt này được phát một cách đều đặn. Nhiều người đã vứt chúng đi, người thì lấy làm chặn cửa, người thì cho trẻ con làm đồ chơi. Anh chàng này mới bật khóc, tại sao lại thế? Hóa ra những khối sắt này nhìn rất xấu và chẳng ai tin rằng nó có tác dụng. Anh chàng ấy mới nhận ra rằng khoa học thôi là chưa đủ và anh cần làm một cái điều gì đó đúng với chất của người Campuchia. Anh ngồi xuống với những người có kinh nghiệm, những trưởng lão tại Kandan, ngồi nghe họ kể về Tricantrop. Đây là loài cá trong truyền thuyết mang lại may mắn của Campuchia, mang lại cả sức khỏe và tiền tài. Cá là một phần quan trọng trong văn hóa Khmer. Thế là anh ta mới nghĩ ra ý tưởng đúc lại khối sắt thành hình con cá dài 7,6 cm. Con cá này trông rất ngộ nghĩnh và vui tươi. Năm 2008, 500 con cá sắt đầu tiên ra đời, phát miễn phí ở tỉnh Kandan. Lần này thì 85% gia đình đã dùng đều đặn sau 6 tháng. Hóa ra công thức thực sự là rất đơn giản, đó là khoa học
cộng văn hóa. Anh này cũng không đơn độc. Năm 2012, một đồng hương của anh đã nhảy vào cuộc, biến dự án này trở thành một kế hoạch lớn hơn. Họ đã thuê hàng chục công nhân Campuchia đúc cá sắt từ phế liệu tại các lò gần Phnom Penh. Lần này giá cả có thay đổi một chút. Mỗi con cá có giá sản xuất là 5 đô, nhưng lại được bán ở những nước giàu với giá là 25 đô, kèm theo một điều kiện rất hay. Những người tại các nước phát triển sẽ mua một con cá và tặng một con cá cho một gia đình nghèo ở Campuchia. Thế là ngay lập tức công ty này đã có lợi nhuận. Năm 2014, tức là chỉ 2 năm sau khi công ty được thành lập, họ đạt lợi nhuận lên đến 860.000 đô la Mỹ sau khi sản xuất được hàng chục nghìn con cá. Và kết quả thu lại được với người dân Campuchia thì tất nhiên là khỏi chê. Cá sắt không chỉ làm mưa làm gió tại Campuchia. Đến năm 2020, công ty này lại tung ra đến 250.000 con cá sắt đến 70 quốc gia, từ Ấn Độ, nơi quá nửa phụ nữ thiếu máu, đến Canada, một đất nước phát triển, nhưng cũng gần 1/10 số phụ nữ mang thai thiếu sắt. Một con cá sẽ dùng được 5 năm, tiết ra từ 6 cho đến 8 mg sắt mỗi lần, tương đương với một miếng bít tết 2 lạng. Nó an toàn, không làm món ăn có vị kim loại và không gây độc, trừ khi mà cố tình nấu con cá sắt này cả ngày. Thậm chí là một số nhà hàng ở Canada, những nhà hàng ở Toronto còn sáng tạo ra món cocktail với nước đun từ cá sắt, nghe rất độc lạ. Nhưng không phải ai cũng thích nó. Ở một số ngôi làng tại tỉnh Khadan, người dân bắt đầu lo ngại rằng sợ con cá này làm hỏng nồi của mình hoặc mang điểm xấu. Thế là các công ty phải tổ chức hàng chục buổi hướng dẫn, mời cả những già làng trưởng bản, những người đứng đầu thôn xóm đến thử nấu canh với cá sắt. Dần dần người ta mới quen và nghiện cái món này. Nhưng không phải câu chuyện nào cũng toàn màu hồng. Cá sắt cũng có những mặt trái. Nguồn gốc sắt phế liệu làm người ta rùng mình. Nhiều mẩu sắt đến từ ô tô cũ, đến từ máy móc, hoặc tệ hơn là vũ khí từ thời Khmer Đỏ, khi hàng triệu người chết trong nạn diệt chủng. Dù được tái chế kỹ lưỡng, một số người dân vẫn sợ, lỡ họ mang xui xẻo và hồn ma vào người thì sao? Nghe thì hơi giận, nhưng ở một đất nước từng trải qua đau thương, nỗi sợ này cũng là điều dễ hiểu. Nước bẩn cũng là một lý do khác. Ở Campuchia, quá nửa giếng nước ở vùng quê bị nhiễm arsen. Arsen sẽ cản trở hấp thụ sắt, làm hiệu quả của cá sắt sẽ bị giảm đi. Thế là có người dùng cá sắt cả năm mà vẫn thiếu hiệu quả. Rồi chuyện phân phối cũng là một vấn đề đau đầu. Ở những tỉnh xa, chỉ một số ít gia đình nghèo nhận được cá sắt vì chi phí vận chuyển sẽ lên đến mức rất cao. Trong khi đó, ở Phnom Penh, thủ đô của Campuchia, cá sắt lại trở thành một trong những nhà hàng thời thượng, có giá bán lên đến cả vài chục đô một con. Dù có tranh cãi, cá sắt vẫn là một sáng kiến tuyệt vời nhờ hiểu ý của người Campuchia. Bởi vì con cá là biểu tượng quan trọng ở Campuchia. Đồng Riên cũng đặt theo tên của cá riên. Con cá xuất hiện trong lễ cúng tổ tiên. Hình con cá với nụ cười thân thiện cũng làm người dân rất thích. Khảo sát vào năm 2014 cho thấy, cứ 10 người Campuchia thì có 8 người dùng cá sắt để trên bàn thờ khi mà họ không nấu, xem nó là một lá bùa may mắn. Tính đến thời điểm năm 2025, tổng cộng đã có khoảng nửa triệu con cá sắt tung ra toàn cầu, giúp 2,5 triệu người bổ sung sắt. Một con số này cực kỳ ấn tượng, nhưng hành trình phía trước vẫn còn đầy thử thách. Họ còn thử nghiệm một thể loại cá sắt khác, ví dụ như là cá sắt phủ lớp chống rỉ. Giá sản xuất tăng một chút, nhưng người dân sẽ không còn lo chuyện sắt từ thời chiến tranh. Hay có một ý tưởng độc lạ khác là làm cá sắt phiên bản giới hạn, khắc hoa văn của Angkor Wat. Nhưng cá này thì không để bán cho người nghèo, mà là để bán cho người giàu, bán cho người ở những nước đang phát triển để lấy tiền hỗ trợ những người dân nghèo Campuchia. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện dài và khá vui về con cá sắt tại Campuchia. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.